Andrei, cos'è l'arte? Короче говоря, мне кажется, что для того, чтобы строить любую концепцию, в частности, взгляд на искусство, следует прежде всего ответить на другой вопрос, гораздо более важный и общий. Вообще, зачем человек живет? В чем смысл человеческого sуществования? Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Trong cuốn sách Điêu khắc thời gian, đạo diễn Andrei Tarkovsky từng khái quát quan điểm của mình về âm thanh điện ảnh qua tuyên bố sau đây. Trên hết, tôi cảm thấy rằng âm thanh của thế giới này vốn dĩ đã đẹp đẽ đến mức nếu chúng ta chỉ cần học cách lắng nghe chúng một cách đúng đắn thì điện ảnh sẽ không cần đến âm nhạc nữa. Quan điểm thẩm mỹ này được phản ánh rõ ràng trong các tác phẩm của Tarkovsky, chẳng hạn như việc sử dụng cực kỳ ít âm nhạc theo nghĩa truyền thống trong các bộ phim như Solaris, Stalker hay The Sacrifice. Nhưng như vậy không có nghĩa là ông bác bỏ hoàn toàn việc sử dụng âm nhạc trong phim, mà đối với Tarkovsky, âm nhạc là một tổ hợp hài hòa giữa âm thanh và tiếng ồn. Điều này cũng thể hiện những điểm tương đồng đáng chú ý giữa âm thanh trong phim ông và những diễn biến trong âm nhạc cùng thời đại của ông. Vẻ đẹp của thế giới âm thanh từ lâu đã truyền cảm hứng cho các nhạc sĩ qua nhiều thời đại. Tuy nhiên, từ thời kỳ Baroque đến thời kỳ lãng mạn, do các quy chuẩn về đối âm trong văn hóa âm nhạc phương Tây nên những âm thanh này chỉ được mô phỏng một cách tượng trưng. Ví dụ như trong tổ khúc bốn mùa của Vivaldi. Cho đến thế kỷ 20, sự xuất hiện của dàn tổng hợp âm thanh đã mang lại cho các nhạc sĩ một cơ hội mới để khám phá những trải nghiệm âm thanh đời thường. Và Tarkovsky đã nhận ra khả năng phong phú của âm nhạc điện tử, do đó không có gì ngạc nhiên khi ông hợp tác với Eduard Artemiev, một nhà soạn nhạc nổi tiếng trong lĩnh vực nhạc điện tử để sản xuất nhạc cho các bộ phim Solaris, Mirror và Stalker. Âm thanh và âm nhạc trong những bộ phim này được sáng tác dựa trên sự tương phản giữa thiên nhiên và khoa học, hay nói một cách khác, giữa con người và thiên nhiên. Tarkovsky và Artemiev đã phát triển một dạng âm thanh đặc biệt, pha trộn giữa âm thanh và âm nhạc. Trong Solaris, Tarkovsky sử dụng bản hợp xướng của Johann Sebastian Bach cho dàn organ, và ông yêu cầu Artemiev trộn giai điệu này với những âm thanh xung quanh như một bản nhạc nền. Bộ phim kể về câu chuyện của Chris Kevin trên hành tinh Solaris. Anh gặp được bản sao của người vợ đã khuất, Harry, như một sản phẩm khoa học trên hành tinh này. Solaris khiến cho ranh giới giữa nhân tính và phi nhân tính trở nên hữu hình. Những âm thanh trong bộ phim đã củng cố cho mâu thuẫn này. Trong khi khúc nhạc của Bach nhắc nhở chúng ta về bản chất của sự sống, về thiên nhiên, thì âm sắc thử nghiệm của Artemiev chỉ ra sự bất khả thi trong việc tìm thấy sự sống trong bối cảnh giả tưởng trên hành tinh Solaris. Слава Богу, что никто не смог объяснить. Это означает то, что это чудо необъяснимо. Bộ phim vì lý do này kết thúc bằng sự vô vọng khủng khiếp, và âm nhạc đã hoàn thiện sự vô vọng này trong cảnh cuối cùng, khi nhạc của Bach dần chuyển sang những âm thanh điện tử của Artemiev.
Cách sử dụng âm thanh với những giai điệu bi quan này được tiếp tục trong bộ phim tiếp theo của Tarkovsky, The Mirror. Мне с удивительной постоянностью снится один и тот же сон. Он будто пытается заставить меня непременно вернуться в те до горечи дорогие места, где раньше стоял дом моего деда. Bộ phim như một hành trình trở về tuổi thơ của chính đạo diễn Tarkovsky, một nỗ lực thông qua ký ức để lấy lại bầu không khí gia đình, tuổi thơ, người thân và sự ngây thơ đã mất. Bộ phim chuyển từ trình tự này sang trình tự khác mà không quan tâm đến thời gian, như trong một giấc mơ. Những dòng chảy hình ảnh rời rạc này được hoàn thiện bằng âm nhạc điện tử của Artemiev biểu tượng cho hiện tại và âm nhạc của Bach tượng trưng cho quá khứ. Tarkovsky tiếp tục hành trình trở về quá khứ trong Nostalgia. Allora come possiamo fare per conoscerci? Bisogna distruggere le frontiere. Quali frontiere? Bộ phim kể về nhà thơ Andrei Gorchakov, người đã đến Ý để nghiên cứu cuộc đời của nhà soạn nhạc Pavel Sosnovsky. Qua sự đồng cảm với số phận của Sosnovsky, Gorchakov qua đó bị mắc kẹt giữa quá khứ và hiện tại. Anh mơ trở về quá khứ trong suốt bộ phim và xem quá khứ như một liều thuốc giải độc cho hiện tại. Mặc dù Nostalgia sử dụng ít âm nhạc hơn, nhưng những khoảnh khắc có âm nhạc xuất hiện lại vô cùng nổi bật. Ví dụ như bài hát của một phụ nữ đơn độc được nghe thấy trong cảnh mở đầu với bản Messa de Requiem của Verdi vang lên sau đó làm nền. Và bản giao hưởng số 9 của Beethoven vang lên khi nhân vật Domenico tự thiêu. Cái chết tử đạo của Domenico được Tarkovsky dựng lên như một vở nhạc kịch bất ngờ giữa đường phố với những gương mặt vô cảm của xã hội xung quanh. Hàng trăm người với các tư thế đóng băng khác nhau đã không biểu lộ một xúc cảm nào trước nỗi đau hóa kiếp của tha nhân. Người phụ nữ đơn độc cũng hát trong cảnh cuối cùng, nơi một ngôi nhà của nước Nga xuất hiện giữa khung cảnh một nhà thờ Ý. Một cảnh phim vô cùng ấn tượng. Hiệu ứng này rõ ràng hơn cả ở bộ phim tiếp theo, Stalker, với những âm thanh môi trường xen lẫn âm thanh của nước trong một chuyến hành trình không rõ ràng, vừa thực vừa ảo của ba người đàn ông. Здесь исполнится ваше самое
самое заветное желание. Самое выстраданное. Bộ phim kết thúc với bản giao hưởng số 9 của Beethoven, xen lẫn tiếng tàu hỏa như một sự hòa trộn giữa những điều hỗn loạn mà người ta phải chấp nhận trong đời. Tất cả những bộ phim này đều mang lại một hình ảnh thế giới siêu thực, và các kỹ thuật biến đổi âm thanh đã cho phép tạo ra một sự chuyển đổi mượt mà giữa hiện thực khách quan và thế giới chủ quan bên trong các nhân vật, một trạng thái mơ hồ giữa giấc mơ và sự tỉnh thức. Và thế giới xa lạ đó sau cùng không phải là điều gì ngoại tại, mà lại nằm trong chính bản thân người đạo diễn. Mỗi bộ phim cũng chính là một hành trình chiêm nghiệm về thế giới của riêng Tarkovsky, để ông lại tìm thấy được ý nghĩa cuộc đời cho chính mình. По-моему, смысл жизни заключается в том, чтобы возвысить свой духовный уровень за то время, которое нам дается прожить. Пусть даже на йоту он будет выше, чем в момент рождения, значит, наша жизнь уже была прожита не зря. Mùa đông năm 1986, trong thời gian thực hiện bộ phim cuối cùng The Sacrifice, Tarkovsky lúc này đã rất yếu. Ông được chẩn đoán bị ung thư giai đoạn cuối. Trong phim này, Tarkovsky đã chọn một trong những thành tựu âm nhạc lớn nhất của phương Tây, bản hợp xướng Saint Matthew của Johann Sebastian Bach, để làm nhạc nền cho hai cảnh quay đầu và kết phim. Âm nhạc đã đồng hành cùng ông trong suốt hành trình cuộc đời. Nó đem đến những hy vọng mới, và quan trọng hơn cả là mang đến sự tái sinh tinh thần cho người đạo diễn vào những phút cuối đời. Mà tái sinh bao giờ cũng là câu chuyện của lòng nhân từ và ơn cứu rỗi. I begynnelsen var ordet. Varför det, pappa? Я жду и не могу дождаться этого сна, в котором я опять увижу себя ребенком и снова почувствую себя счастливым от того, что еще все впереди, еще все возможно.